Ok không? Hơi nhiều nước. Nước đâu ra mà nhiều nước? Đây, nó vẫn nước này. Cho nó không khô tí. Khô đi. Này khô à? Đánh nhão đây. Cái bột đi. Xa hết trơn. Khô kéo cái lúc hôm kia kìa. Hôm qua đi nhỉ? Cái này nhiều quá đâu. Chú đi bắt đầu lại. Ơi. Cái này cái kia thì cái nào nó nhau nào luôn nhau. Cái gì? Là cái cả bọc con. Hiền ơi, mẹ gọi Hiền ơi. Hiền ơi. Ra để nhanh lên công đánh giờ. Hai bà có con chó không? Không làm được việc gì cả.
không biết.